thay thì thay, hoặc là bây giờ ép cái vỏ này nhá. Mà này kia cái tiệm họ cắt có. Xem bố trí làm thế nào được, ở đây chị lát lại. Lá vạt của mình vào đây hết rồi đúng không? Đúng rồi. Giờ chị lát vào cho em.
cái dây ở dưới cho chị xem nào. Nó kẹt rồi. Kéo lên. Không được. Đây chị kéo nhá. Kéo đi. Kéo lên được ấy nhỉ? Ừ, thế này cho được lên được. Tối rồi em ạ. Chị làm nhanh. Không một tí tối là không nhìn thấy gì luôn đấy. Cứ làm nhanh nhanh cho nó tối xong rồi được. Mai em đi làm. Mai em san đất ở đây à? Xem đây, xung quanh đây. Chị nổ máy xem nào. Nổ thêm.
soi đây này các chị. Em lấy cái nắp của nó cho chị biết. Đây chanh ly cho chị với. Muộn lắm rồi đấy. Hôm nay về còn đãi gà không đấy? Thịt gà. Lắp cái gì ra lấy chỗ đấy. Cái gì đấy em. Tết đấy. Cố cho xong để mai còn đi làm chứ.
Ổn chưa? Nghe cái được. Xong rồi đấy em ạ. Thì muộn quá rồi, ngày mai em test máy xem thế nào nhá. Mai test ra một quá. Mai đi làm test xem. Xem mai test máy thế nào thì còn chỗ nào lỡ thì bảo chị nhá. Bao tiền chị nhỉ? Của em hôm nay chị lấy 800 tiền công. 800 à? Cái này họ lấy cao lắm đấy. Lần đầu tiên thử cái này cho em, chị lấy thế thôi. Đây. Đi nhá. Tối muộn quá rồi. Thế chị về nhá. Vâng, chị về mai em test cho. Rồi em đồ của em cất đi nhá.